Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 98, sau khi cánh của Chu Tước Mộ mở ra, Vương Lâm dưới sự chỉ dẫn của Tư Đồ Nam không chút chậm trễ lập tức lao vào bên trong. Vừa vào, thân hình Vương Lâm đã rơi xuống một vùng đất quỷ dị, thế nhưng chỉ nhìn qua nó một chút, anh ấy đã lập tức phóng đi. Thế nhưng ngay lúc Vương Lâm vừa phi hành được một đoạn thì bất ngờ phía xa lại có một đạo công kích đột nhiên phóng tới. Thấy nó, anh ấy lập tức né tránh, công kích kia vì vậy cũng chật nhịp, khi nó đánh xuống mặt đất thì lập tức tạo thành một cột xoáy tản ra xung quanh. Đồng thời phía xa, một thanh âm quỷ dị lại vang lên nói, chơi cùng với ta đi nào. Dứt lời, đạo thân ảnh giống như một tên nhóc quỷ dị hiện ra. Thấy nó, Vương Lâm không thèm đáp, anh ấy trực tiếp phóng ra công kích về phía thân ảnh quỷ dị kia khiến nó lập tức trọng thương. Thế nhưng cũng thật bất ngờ, từ trong cánh tay đang tan biến kia lại tản ra từng mảnh vỡ, bên trong nó tràn ngập khí tức sinh mệnh. Cầm lấy nó, Vương Lâm giật mình lẩm bẩm nói, yêu vật sao? Không đúng, đây là mệnh hồn, đáng tiếc nó lại là mệnh hồn của phàm nhân mà thôi. Đến đây Vương Lâm cũng không để ý tới tên quỷ dị kia nữa, anh ấy lại một lần nữa bay nhanh đi. Đang phi hành, đột nhiên vẻ mặt Vương Lâm khẽ động. Dừng lại, anh ấy thấy ở phía chân trời có một đạo thân ảnh đang bay nhanh về phía mình, phía sau hắn là hai đạo lôi điện lao nhanh tới. Vừa phi hành hắn vừa hét lớn nói, nếu tiền bối có thể giúp ta thoát khỏi hiểm cảnh, ta có thể nói cho tiền bối biết cách vào bên trong Chu Tước Mộ. Nói rồi hắn bay nhanh vòng ra sau người Vương Lâm ẩn nấp. Thấy hai tia lôi điện đang phóng đến nam chính của chúng ta lập tức vung tay. Ngay sau đó, anh ấy liền kết ấn, chỉ trong nháy mắt, một luồng ánh sáng lóe lên tạo thành một tấm màn chắn như cái khiên lập tức xuất hiện. Theo sự điều khiển của Vương Lâm, nó liền bay về phía trước cản lại hai tia lôi điện đang lao tới. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy hai tia chớp kia cùng tấm khiên đã nổ tung giữa không trung, kinh khí ầm ầm khuếch tán ra xung quanh. Đến đây, khi thấy tia lôi điện đã biến mất, cái tên kia mới ló đầu ra rồi nhìn Vương Lâm cúi người nói, vãn bối là Mộ Dung Vân, xin hỏi đại danh của tiền bối là? Đáp lại, Vương Lâm chỉ lạnh lùng nói, Thanh Mộc. Thanh Mộc tiền bối, ta đã tận mắt nhìn thấy Kiền Phong tiến vào được bên trong Chu Tước Mộ, tu vi ta không đủ, tiền bối có thể dẫn ta đi theo không? Nghe vậy Vương Lâm gật đầu, ngay lập tức anh ấy cùng gã tu sĩ kia liền rời đi. Vừa phi hành, Vương Lâm vừa nhìn tên kia hỏi, ở chỗ tế đàn kia có nguy hiểm gì? Ở nơi đó có một người rất mạnh mẽ, ta đã thấy hai vị bát diệp thuật chú sư và hai gã anh biến bỏ mạng ở đó. Nghe vậy Vương Lâm không đáp, anh ấy lại tiếp tục phóng đi. Đang phi hành, đột nhiên phía xa có một người mang theo phi kiếm chạy tới, lão bị một tia lôi điện phía sau truy đuổi. Thấy vậy, Vương Lâm quát, đạo hữu, lui mau, vật đó rất quỷ dị. Nói xong, Vương Lâm đã dùng thủ đoạn để phá tan luồng lôi điện kia. Đến đây, một người hiện ra rồi chắp quyền nói, đa tạ, tại hạ là Mạc Vân Hải, Tăng đạo hữu có manh mối nào để tiến vào bên trong chỗ này không? Đáp lại, Vương Lâm không nói gì, ánh mắt nhìn lướt qua Mộ Dung Vân. Thấy thế, tên kia nhanh nhảu đáp, Mặc tiền bối, vãn bối sẽ dẫn đường. Dứt lời, thân mình ba người cũng lập tức phóng đi. Chẳng bao lâu sau, mọi người đã bay đến một cái tế đàn. Đến đây, Mạc Vân Hải liền chộp lấy Mộ Dung Vân và đưa tay bóp lấy đại não đọc toàn bộ ký ức của hắn. Đến khi tên kia ngã xuống, Mạc Vân Hải nói, tên này nói không sai, tại hạ đi dò đường, mời đạo hữu hộ pháp cho ta. Nói xong, hắn ta liền phóng người vào trong tế đàn rồi biến mất. Một lát sau, thanh âm lão ta vang vọng nói, quả nhiên là nơi đây, Tăng đạo hữu, tại hạ đi trước một bước. Tuy nhiên, ngay khi hắn ta rời đi, Vương Lâm mới nhìn Mộ Dung Vân rồi điểm một đạo linh quang bắn vào mi tâm của hắn. Ngay lập tức, Mộ Dung Vân thanh tỉnh lại, sau đó, hắn nhìn Vương Lâm hỏi, ngươi phát hiện ra ta từ khi nào? Cách ăn mặc của ngươi đã quá lỗi thời, nói đi, ta muốn biết ngươi là cái gì. Ta là do mệnh hồn biến thành. Mục đích của ngươi là gì? Ta chỉ không muốn cho các ngươi đến được Tu Tinh Tinh mà thôi. Còn nữa, chỉ một chi tiết đó mà ngươi đã phát hiện ra ta sao? Một nguyên nhân cuối cùng là bởi vì trên quần áo của ngươi có cái đồ án kia. Nói tới đây, tay phải Vương Lâm đột nhiên khẽ động, một luồng ánh sáng đỏ đen liền phóng về phía tên kia. Lập tức, tên kia biến thành hư ảo rồi lại một lần nữa ngưng kết thành thực thể. Đến đây, hắn mới nhìn Vương Lâm hỏi, ngươi quả nhiên không phải là một anh biến tu sĩ tầm thường. Nghe vậy Vương Lâm không đáp, anh ấy lập tức lấy ra hồn phiên rồi dậm mạnh. Chớp mắt, từ trong hồn phiên, 28 chủ hồn đã liền bay ra vây quanh đối thủ. Thấy thế Mộ Dung Vân cười lạnh quát, chỉ thế vẫn không đủ nhốt ta đâu. Nói rồi, hắc liền hóa thành một luồng khắc khí nhằm chui vào cơ thể Vương Lâm. Đáng tiếc Vương Lâm đã lập tức lùi lại, đồng thời bàn tay bấm quyết, một loạt cấm chế dày đặc đã được anh ấy phóng ra không cho hắc khí tiếp cận. Cứ thế, từng cái cấm chế phóng ra, sau một hồi giao chiến, mệnh hồn tên Mộ Dung Vân thua cuộc rồi hóa thành một khối hắc cầu và bị Vương Lâm thu lấy. Xong xuôi, Vương Lâm nhìn Mộ Dung Vân bị nhốt trong khối cầu nói, ta không lấy mạng ngươi nhưng ta sẽ phong ấn ngươi lại. Không ai có thể lấy mạng được ta, sau khi mệnh hồn bên trong cơ thể ta tử vong, ta còn có thể lần nữa hấp thu mệnh hồn để sống lại. Nghe vậy Vương Lâm liền đặt khối cầu này xuống một cái hố. Ngay sau đó, anh ấy lập tức bố trí cấm chế xung quanh. Thấy thế Mộ Dung Vân sợ hãi quát, ngươi muốn làm gì? Sau khi phong ấn ngươi ở chỗ này, hơn trăm năm sau ta sẽ trở lại, xem ngươi còn sống hay không. Ngươi, rốt cục ngươi muốn cái gì? Ta muốn mệnh hồn của ta.
Điều này không có khả năng, chúng ta do tu tinh chi tinh biến ảo ra, lấy mệnh hồn tạo thành, không phải từ một cái mệnh hồn riêng biệt. Nghe vậy Vương Lâm không đáp, anh ấy ngay lập tức xoay người định phóng đi thì Mộ Dung Vân sợ hãi nói: "Ta sẽ dẫn ngươi vào trong Chu Tước mộ, bên trong mộ địa có một vị vương, hắn có thể tùy ý từ tu tinh chi tinh rút ra mệnh hồn, thật sự, đây là sự thực. Làm thế nào mới có thể tìm được hắn?" Ở bên trong, thẳng về hướng đông có một thâm cốc, nơi đó phủ bởi xương trắng, rất dễ nhận ra, chỗ sâu nhất của thâm cốc chính là nơi ở của vương. Nghe thế ánh mắt Vương Lâm chợt lóe lên, vung tay phải ra, thân mình khẽ động, biến mất tại chỗ mặc kệ Mộ Dung Vân đang thét gào. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện ở một cái tế đàn. Tuy nhiên, ngay khi anh ấy lặng lẽ bước từng bước về phía trước thì đột nhiên trước mắt, một luồng khí lãng màu hồng nhạt đã tụ lại, thân hình Liễu Mi đã hiện ra rồi chặn đầu Vương Lâm lại không cho anh ấy bước tiếp. Đáng tiếc, Vương Lâm không nói nhiều, anh ấy chỉ muốn cô ta nhường đường cho mình để tiến vào Chu Tước mộ mà thôi. Mặc dù vậy, kia cũng rất lì, cô ta nhất định không nhường đường. Trước khi giao chiến, Liễu Mi nhẹ nhàng liếc Nam Chính một cái và hỏi: "Chẳng lẽ trong lòng ngươi, ngoại trừ Lý Mộ Uyển, không thể chấp nhận thêm một người mà dung mạo không thua kém nàng hay sao?" Nghe vậy Vương Lâm ánh mắt lóe lên, tiên kiếm xuất hiện trong tay. Ngay sau đó, anh ấy vung kiếm lên chém thẳng về phía đối thủ của mình. Đối diện với công kích, bàn tay lập tức kết ấn, lấy Liễu Mi làm trung tâm, hư ảnh khổng lồ của con chu tước với màu sắc rực rỡ lập tức hiện ra rồi chắn trước người cô ta. Sau đó, từng cái lông vũ đã liền bay ra chắn lại công kích đang lao đến. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, khí lãng mang theo kình khí kinh người tản ra. Khi kình khí qua đi, Liễu Mi mới lạnh lùng nói: "Quả nhiên là anh biến sơ kỳ, Vương Lâm, tốc độ để thăng tu vi của ngươi quả thật rất nhanh. Liễu Mi, nhường đường, nếu không Vương mỗ sẽ toàn lực ra tay. Nếu ngươi tiến vào bên trong sẽ không có đường sống, không bằng ngươi đem ý cảnh của ngươi cho ta, ta sẽ giúp ngươi thu hồi lại mệnh hồn." Thiên Huyễn vô tình, Liễu Mi, ngươi vẫn cho rằng đến bây giờ ta chưa nhìn thấu ý cảnh của ngươi sao? Ta nghĩ hiện tại ngươi cũng đã hiểu ra, sinh tử luân hồi thiên đạo cũng chính là vô tình chi đạo, ta và ngươi là cùng một loại người. Liễu Mi, Chu Tước Tử cũng đến lúc sinh tử cận kề, trận chiến giữa ta và ngươi có cần phải xảy ra không? Sư phụ không để ta tới tìm ngươi, nhưng ta vẫn sẽ đánh với ngươi một trận để khiến Thiên Huyễn vô tình của ta đạt đến viên mãn, ngươi ra tay đi. Nghe vậy, ánh mắt Vương Lâm hoàn toàn lạnh như băng, hai tay bấm quyết, tay phải điểm về phía trước, trong miệng thốt nhẹ quát: "Cấm!" Dứt lời, cấm phiên xuất hiện trong tay, từ bên trong nó, Vương Lâm rút ra một cây trường thương rồi phóng thẳng về phía đối thủ. Đối diện với nó, con khổng tước trước mặt Liễu Mi xòe cánh, nó lập tức chặn lại trường thương, hai người cứ thế giằng co mãnh liệt. Vừa chống đỡ, Liễu Mi vừa hỏi: "Pháp bảo này của ngươi không phải Ngụy Tiên Bảo, cũng không phải tiên bảo, rất kỳ lạ." Lời cô ta vừa dứt, chỉ thấy một tiếng bùm nổ vang, Liễu Mi bị hất bay ngược về phía sau, thân mình Vương Lâm cũng lập tức lùi lại. Không chậm trễ, anh ấy liền lấy ra Tôn Hồn Phiên, nhìn nó, Liễu Mi võ mồm nói: "Nếu ngươi sử dụng Tôn Hồn Phiên, ta sẽ phá hủy tế đàn, phải mất vài ngày nó mới ngưng tụ lại được, ngươi không muốn mất thời gian chứ? Rốt cuộc cô có mục đích gì? Mượn đạo của ngươi để giúp Thiên Huyễn vô tình của ta đạt đến cảnh giới viên mãn." Nghe thế Vương Lâm thu lại Tôn Hồn Phiên, trong tay quyển họa trục liền xuất hiện rồi ném về phía trước. Nhất thời khi họa trục mở ra, nó lập tức phát ra một cỗ lực lượng kỳ dị, màu đen bao phủ cả bốn phía khiến Liễu Mi cũng phải giật mình. Chưa để cô ta hết kinh ngạc, theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, từ bên trong đó, một con rồng với màu đen quỷ dị đã liền bay ra lao thẳng về phía đối thủ. Đối diện với nó, Liễu Mi cũng lập tức kết ấn, con chu tước lập tức xòe cánh rồi lao lên toàn lực cùng con rồng đen kia giao chiến. Khoảnh khắc hai con vật khủng bố va chạm, chỉ nghe thấy một tiếng ầm ầm nổ vang, ánh sáng chói mắt cùng kình khí tản ra xung quanh, hai con vật kia cũng liền biến mất không thấy đâu nữa. Đến đây, Vương Lâm suy nghĩ lẩm bẩm nói: "Nếu muốn phá được đạo của cô ta chỉ có một cách." Dứt lời, trên đỉnh đầu Vương Lâm, cuộn tranh kia cũng bất ngờ biến đổi, từ chỗ chỉ có hai màu đen trắng, bây giờ nó lại điểm thêm từng lốm đốm đủ loại màu sắc. Sau đó, từ trong họa trục, một thân thể nữ nhân đột nhiên bay ra. Thì ra, Vương Lâm muốn lợi dụng ý cảnh của Mị Cơ để khiến Liễu Mi dao động. Chính bởi điều này, khi Mị Cơ vừa xuất hiện, con chu tước với màu sắc sặc sỡ kia bất ngờ vang lên từng tiếng thét chói tai yếu ớt. Đến đây, Liễu Mi run rẩy, cô ta không thể cản nổi Vương Lâm nữa. Còn Mị Cơ, cô ta thì lập tức lao tới muốn đoạt xá Liễu Mi. Còn Vương Lâm, kệ hai nữ nhân kia, anh ấy không chậm trễ, phóng người tới tế đàn. Tuy nhiên, cũng vào lúc ấy, trên người Liễu Mi lại phát sinh biến cố. Và liệu rằng biến cố này sẽ ảnh hưởng gì tới Vương Lâm? Theo dõi tiếp tập 100 trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.